Ở tập trước, nhóm Tần Thiên đi thấy một ngôi làng nhỏ, tất cả đều đã chết, chỉ duy nhất thấy một bé con còn sống. Sau khi gặp được mẹ của bé, nhóm anh biết được chân tướng lý do tại sao ngôi làng của So Lam bị chết. Trong khi đợi So Lam tỉnh dậy, nhóm Tần Thiên quyết định đi tìm thức ăn xung quanh. Anh dặn mọi người nghỉ ngơi cho tốt. Còn Azuba đã ngủ trong lều từ lúc nào không hay, bị mọi người đá ra ngoài canh gác, trong đầu anh ta không hiểu chuyện gì. Sáng hôm sau, Tần Thiên định vào hỏi So Lam nhưng vẫn không thấy cô tỉnh lại, nên đành đi trước. Anh để Nick và Jana canh gác, còn nhóm anh sẽ đi xung quanh làng tìm thử thức ăn. Nhóm anh đi thấy lối đi trên cỏ bị mòn, thì đoán đây là lối mà tộc nhân của So Lam hay đi tìm thức ăn. Đang đi thì đường bị chia làm 3 ngã rẽ, Pokuma không biết đi hướng nào, nên thấy đường nào dễ đi thì đi. Trong lúc hai người nói chuyện thì Azuba thấy có một con nhện, anh ta nghịch ngợm lấy thanh gỗ cho nhện bò lên, rồi ra khoe với Pokuma con nhện này đẹp quá. Pokuma rất ghét các con động vật có nhiều chân và cả người đầy lông, không nói không rằng cầm tên xiên nó vào cây, còn dọa Azuba, nếu còn làm thế, tôi sẽ giết chết cậu. Azuba lúc này mặt mày đã đổ đầy mồ hôi run sợ. Tần Thiên thấy xung quanh còn có vài con. Nó có tên Nephilaphilies, khiến mình nhớ tới lão vương ở phòng ký túc xá bên cạnh, hắn đã mất 30 tệ để mua một con này. Mình lại nghĩ ở đây nhiều, nếu bán được anh sẽ giàu to. Không hổ là rừng mưa, ở xa mọi người thấy có nhiều cây giống cây dừa. Mọi người vui mừng chạy ngay ra, rồi tìm cây có quả nhưng không thấy cây nào có, lại tưởng bị hái sạch quả rồi. Pokuma thấy nó khác với dừa. Men cho biết vì đây là cây dừa bột, tên gọi khác cây cọ sago. Trước khi ra hoa ở phần ngọn thì thân cây dự trữ rất nhiều tinh bột. Nói đơn giản thì thân cây này ăn được, khiến cả ba vui sướng rồi mỗi người một cây ra gặm thử thấy không ngon và khó gặm. Tần Thiên thấy vậy, đầu xuất hiện quá nhiều chấm, không biết nói gì. Mọi người đốn hạ thử một cây, thấy ruột bên trong thân là màu trắng chính là tinh bột. Pokuma vẫn nghi ngờ có thể ăn được, dùng nước ngâm ruột cây, sau khi lọc lấy được phần hồ tinh bột là bộ phận ăn được. Mọi người thấy vấn đề là họ không thể có nhiều nước ngọt để lọc, nhưng Tần Thiên đã thấy tộc So Lam để lại một vài gốc cây ở đây, thì gần đây sẽ có suối một trong hai con đường này. Lúc này Kata như thám tử lừng danh Conan, anh ta đã xen qua hai đường thấy đường bên phải có dấu vết kéo cây để lại, dù không rõ ràng. Mọi người vác thân cây đi một lúc thì nghe thấy tiếng nước chảy, thấy đây là một con sông lớn. Azuba đoán nay sẽ có nhiều cá. Tần Thiên cũng tán thành, nếu thời gian cho phép sẽ câu vài con về. Mọi người đến được bờ sông, đã qua buổi trưa, thời gian còn lại không nhiều, nghỉ ngơi ngắn xong, mấy người bắt đầu bắt tay vào việc lấy tinh bột trong thân cây dừa bột. 4 người Tần Thiên chia thành hai nhóm. Kata và Azuba phụ trách dùng dao phay đục ruột cây thành răm gỗ. Tần Thiên và Pokuma thì chế vỏ ngoài của cây dừa bột thành hình vuông, dùng nhánh cây cố định làm thành dụng cụ. Sau khi làm dụng cụ xong, Tần Thiên và Pokuma liền đưa răm gỗ ngâm vào trong nước trà sát. Trong quá trình trà sát, nước sông dần dần biến thành màu trắng sữa, đó chính là thể lỏng của tinh bột. Sau khi trà sát một thời gian, Tần Thiên và Pokuma dùng vải gai lọc dung dịch tinh bột. Để yên dung dịch tinh bột trong 10 phút, tinh bột lơ lửng ban đầu sẽ dần dần ngưng tụ ở đáy. Azuba nhận xét nó rất giống bột lúa mì. Tần Thiên kêu mọi người thu dọn rồi về, vì bây giờ là khoảng 3 giờ chiều. Thêm thời gian quay về, có thể về tới thôn làng trước khi trời tối. Lúc đó, Nick ngồi cạnh chăm sóc So Lam. So Lam đã tỉnh, vội cảm ơn Nick rất nhiều. Nick cho So Lam biết Tần Thiên là vu sứ, sứ giả của vu thần. Làm So Lam e dè rồi liên tưởng, Tần Thiên đứng trên tòa tháp cao nhất với ánh sáng chói lòa, là tế tư đại nhân, người vĩ đại nhất, quyền năng nhất. Jana hô lớn với hai người khi mọi người cầm tinh bột chiết xuất từ trong thân cây trở về. Bỗng So Lam quỳ xuống khấu đầu trước mặt Tần Thiên, cô xin lỗi vì sự vô lễ của cô trước đây. Anh và mọi người không hiểu lý do tại sao So Lam lại hành động vậy. Mọi người bắt đầu nấu tinh bột, cho miếng thịt ở giữa, vết mỡ để không dính vào sắt, rồi để vào lá, tiếp đến để lên như vỉ sắt. Tất cả mọi người cùng ngồi xuống nghe So Lam kể. Tế tư là người đại diện được thần chọn chúng, có thể giao lưu với thần, truyền thụ tri thức thay thần. So Lam khẳng định mọi người chính là tế tư của họ. Trong lòng Tần Thiên thấy đáng tiếc vì mình không phải là tế tư chân chính. Tần Thiên hỏi quyết định của cô như nào. Sau khi So Lam nói cô sẽ quay về thành khiến mọi người đều ngạc nhiên. So Lam cho biết, cô nghe qua trưởng lão của một lạc nói, cô chưa từng vào thành bao giờ. Thành Bang là một bộ lạc lớn được tập hợp từ các căn nhà lớn được xây dựng bằng đá. Ở đó thức ăn đầy đủ, trồng trọt được rất nhiều ngô và cacao. Là hậu duệ của thần linh, quốc vương và các quý tộc đều sống ở đó. Mỗi dịp lễ Tết hoặc gặp phải tai nạn, quốc vương đều sẽ sai tế tư chuẩn bị đại điển tế tư trong thành, hiến tế phẩm cho thần linh, cầu xin chúc phúc và sự bảo vệ cho con dân. Nghe đến đây mọi người đều không biết nói gì. Bỗng tinh bột có mùi thơm bay ra rồi xèo xèo. Qua một chút thời gian, tinh bột đã chín. So Lam đang cầm tinh bột cây sago trên tay, cô không ngờ nó lại nấu như này. Azuba miêu tả nó rất ngon vì tinh bột nướng lên ngoài giòn trong xốp, cộng thêm mỡ từ trong thịt khô chảy ra, khiến anh thấy ngon quá trời. Tần Thiên đang nghĩ đại lục này bố cục quá rộng lớn hơn anh tưởng. Tần Thiên qua So Lam kể biết họ thường hay nấu cháo sago. Cách làm từ trưởng lão trong bộ lạc biết từ tế tư đại nhân nói. Tần Thiên nghi ngờ người được xưng là tế tư đại nhân này. Rõ ràng những từ ngữ dừa bột hay sago thời hiện đại anh mới nghe thấy. Tần Thiên đoán vị tế tư kia là người hiện đại, có thể là học sinh, giáo viên trên thuyền mà lạc cùng anh tới đây. So Lam nhớ lại những cảnh ngày trước, mọi người bị bắt rồi đem đi bán. Cô phải đi mua bọn họ lại.
mọi người đã ngủ say. Tần Thiên nhận trực đêm vừa canh vừa ngồi nghĩ, lượng tin tức đó thực sự quá lớn, nhất thời anh cũng không thể tiêu hóa nổi, đặc biệt là tin tức liên quan đến thành bang, cho dù là bản thân So Lam cũng không rõ, nghĩ cái gì thì nói cái đó, cực kỳ vụn vặn. Anh vẽ ra đất các cách bố trí thành. Suy đoán đầu tiên của anh, lấy thành bang làm trung tâm, xung quanh thành bang phân bố các bộ lạc lớn nhỏ khác nhau. Bình thường giữa các bộ lạc không biết vị trí của nhau, dù biết thì cũng không qua lại, chỉ hoạt động trong khu vực mình quen thuộc. Tần Thiên còn vẽ một bộ lạc đi cướp đoạt bộ lạc khác, nếu như bị bắt sẽ bị coi thành nô lệ giao dịch, hoặc khiến cho thành bang làm tế phẩm người sống. Suy đoán 2, So Lam không biết vị trí cụ thể của thành bang, Tần Thiên chỉ biết manh mối là đi thẳng theo hướng mặt trời mọc. Nghĩ đến đây anh chán nản vì thân phận tế tư là một dấu hỏi, anh vứt cây gậy trong tay, quyết định đi theo suy đoán 2 vì chiếc nhẫn cũng chỉ hướng đông. Tần Thiên nhìn lên trời, anh quyết định ra tay giúp đỡ mẹ con So Lam. Vì anh không nhẫn tâm, để mặc một phụ nữ dẫn theo một đứa con chưa tròn 1 tháng đi xuyên qua rừng mưa, rất nguy hiểm, thành bang thì không biết tung tích ở đâu, tế tư có thể truyền thụ nhiều tri thức, nếu là người hiện đại anh sẽ lôi kéo nhập hội, lúc đó sẽ có một trợ lực lớn. Ngày hôm sau, Tần Thiên và Azuba phải đào giúp So Lam lấy tiền ở dưới nền nhà trưởng làng. Tần Thiên biết vậy, hối hận muốn đổi với Jana đi thu thập tinh bột còn hơn. Sau khi đào một lúc, bụp một cái, đó là xương sọ đầu lâu làm Azuba sợ sệt đến nỗi chân đứng không vững, mà ngồi bệt dưới đất. Được So Lam cho biết, đó là xương người thân đã mất chôn xuống dưới nhà mình, còn tế tư và quý tộc sẽ xây huyệt mộ cho mình. Làm Tần Thiên chỉ biết cười trừ vì cảm giác mấy ngày nay mọi người đều ngủ trong mộ. Sau một lúc thì thấy một cái hũ, So Lam khẳng định đây là hũ tiền. Tần Thiên cầm hũ trong tay nghi ngờ nghĩ đây là hũ cho cốt, nhưng thấy mặt So Lam buồn nên anh đành tự tay mở. Bên trong hũ toàn vỏ sò, mà men chưa nghĩ ra. Azuba nhìn thấy thì chán không buồn nói, còn Nick hai mắt sáng như sao khi thấy nó đẹp. Vì trong mắt con gái những thứ long lanh, mà lại từ thiên nhiên lại thấy nó rất đẹp. So Lam cầm hũ trong tay, miệng nở nụ cười. Cô hy vọng có thể mua được tộc nhân về. Tần Thiên hỏi cô định bao giờ xuất phát, làm cô vui mừng khi được anh trợ giúp. Cô còn nhờ anh tổ chức nghi thức Her Marker cho đứa bé, sau đó đặt tên. Her Marker là một nghi thức gia của người Ngọc Mễ, dùng để chúc đứa nhỏ thuận lợi trưởng thành, căn cứ vào tính cách khác nhau của trẻ em. Thời gian tổ chức cũng khác nhau. Bình thường, bé gái tổ chức vào tháng thứ 3, còn bé trai tổ chức vào tháng thứ 4. Nghi thức này thường do tộc trưởng của bộ lạc giúp đỡ bố mẹ đứa bé cử hành, nếu như có thể mời tế tư đến chủ trì, còn có nghĩa là đứa bé này sẽ được thần chú ý, chính là vinh dự to lớn. Vì vậy, So Lam mới muốn Tần Thiên giúp đỡ chủ trì nghi thức này. Trong mắt So Lam, mặc dù Tần Thiên không phải tế tư, nhưng cũng là người được thần lựa chọn, có thể mang tới may mắn cho đứa bé. Tần Thiên thấy nghi thức này rất giống với lễ bốc thôi nôi của Trung Quốc. Anh suy đoán vị tế tư kia không sai. So Lam thấy Tần Thiên đồng ý thì trong lòng hân hoan, vui sướng hẳn lên, cảm ơn anh rối rít. Tần Thiên cũng rất vui vì cô coi trọng anh, là niềm vinh hạnh của anh. Nhưng Tần Thiên không ngờ, tận tháng sau cô mới tổ chức. Theo lịch mà anh hay dùng, hôm nay mới ngày 18, So Lam không lo lắng cho tộc nhân của cô. So Lam nói cái gì mà chỉ chuẩn bị 2 ngày. Tất cả mọi người đều kinh ngạc khi biết 1 tháng ở đây chỉ có 20 ngày. Sau khi biết được điểm này, anh mới giải được nghi hoặc trong lòng. Đối với lịch pháp, Tần Thiên cũng không để ý nhiều. Sau khi có được tiền, anh và Azuba làm an táng cẩn thận xương cốt không may đào phải lại, khi làm xong mọi việc đã là buổi trưa. Trong thời gian còn lại, Tần Thiên cũng không hề nhàn rỗi, dẫn Azuba đến rừng rửa bột giúp đỡ mấy người Kata, còn Nick thì ở lại giúp đỡ So Lam chuẩn bị đồ cần thiết cho nghi thức. Azuba thấy thời gian dư dả, rủ Tần Thiên lát nữa xuống sông mò vài con cá. Tần Thiên thấy Azuba nói mò cá thì anh chịu, anh chỉ biết câu cá. Anh biết theo như chiếc nhẫn, các tài liệu liên quan đến khu D3, chứng tỏ khu vực này chính là rừng mưa nhiệt đới Amazon phiên bản thu nhỏ. Những chủng vật mà Amazon có thì ở đây cũng có, bao gồm cá ăn thịt người và cá sấu hung tàn. Cả con suối lúc trước gặp phải, nước sâu nhưng vốn nước cũng trong vắt nhìn thấy đáy, nên nhóm anh mới không cần no dưới nước ẩn giấu nguy hiểm. Vì để an toàn, anh khuyên Azuba không nên xuống, nên câu cá. Vì dòng sông trước mặt không biết nông sâu, nước chảy đục ngầu, độ rộng hoàn toàn có thể nuôi dưỡng ra được loài cá loại lớn nhất. Mọi người lại tất bật lấy tinh bột. Trong 2 ngày vừa rồi, mọi người vẫn luôn ăn thịt khô dự phòng, lượng còn lại chỉ duy trì được 2 ngày. Nên trước khi xuất phát nhóm anh phải cố gắng thu thập tinh bột sago, hoặc xông khói ít cá khô mang theo. Azuba phụ trách đào bới tìm giun, còn Tần Thiên làm cần câu. Được một lúc, Azuba khoe rổ giun anh ta bắt được rất nhiều. Anh ta không biết Tần Thiên đang định làm gì, thì biết Tần Thiên đang làm thiết bị tự động câu cá. Bên giải thích, chỉ cần cắm cần câu trên bờ, cái chốt này sẽ mở ra, giữ chặt cần câu thẳng là có thể kéo được cá lên. Mới có vài giây, cá đã mắc câu ngay. Azuba lại bắt rồi lại thả mồi. Cứ thế, trong lúc đợi cá cắn câu, cả hai tranh thủ ra giúp mọi người lấy tinh bột. Cứ một lúc lại có cá mắc câu, cá sẽ được thả vào một cái hố nước đào sẵn. Lần đầu Azuba thấy thiết bị này quá tiện lợi, anh ta vừa gỡ vừa vui vẻ. Bỗng thấy một cần câu nó rất cong, cứ gảy lên gảy xuống rất nhanh. Azuba vừa cầm, vừa hô, mọi người mau tới giúp. Tần Thiên kích hoạt ngay thiên phú báo săn, chạy nhanh tới vừa kêu Azuba kiên trì lên. Tần Thiên nghĩ tới chắc con cá này là một con cá lớn. Cả hai kéo nó lên mà nó kéo cả hai đến nỗi chân cầy cả đất, còn xuống nước một chút. Kata thấy vậy không ổn, liền phóng cây thương tới chỗ con cá. Kata không ngờ cây thương bị bật ra, bất ngờ nó nhảy ra khỏi mặt nước.
Azapaima là một loài cá thuộc lớp cá vây tia, bộ Osteophyte, thuộc chi Azapauma hay còn gọi là hải tượng. Cá trưởng thành có thể dài tới 2 đến 6 mét, nặng tới khoảng 100 kg, trong hàm có mọc răng cứng, thuộc bộ tàn tích của loài cá nước ngọt cổ đại, xuất hiện sớm cách đây 100 triệu năm, chủ yếu sinh sống ở các đầm phá tự nhiên và những đoạn sông Amazon chảy chậm. Chúng là loài cá nước ngọt lớn nhất ở Nam Mỹ. Mặc dù cơ thể to lớn, nhưng sức bật rất mạnh, ngoài hoang dã cũng có trường hợp nhảy ra khỏi mặt nước để săn mồi. Đuôi của nó rất khỏe và mạnh mẽ, nó có thể dễ dàng quật ngã những con đực trưởng thành, đập vỡ xương gây ra rất nhiều nội thương. Tần Thiên lo lắng vì thể hình cá quá to lớn, dưới tác dụng của quán tính, sức mạnh rơi xuống của nó tuyệt đối khiến anh và Azuba không thể đỡ nó được, phải giết được nó trước khi nó lại rơi xuống nước. Anh hét với Pokuma nhắm chuẩn vào đầu nó. Pokuma lúc này đang cầm cung ở xa tới. Vì kata một đòn không thành công, chỉ có thể hy vọng Pokuma ở đằng kia. Pokuma lên cung, quỳ một chân, anh rất tập trung, lấy con cá làm mục tiêu, nó được hiện trong mắt anh với phông nền đen, nó là chủ đạo. Phập, mũi tên đã xuyên vào đầu nó, rồi nó rơi xuống nước không cự quậy gì nữa. Sau khi kéo nó lên bờ, Zana không thể tin được, trong nước cũng có thể sinh ra loài cá lớn như vậy. Tần Thiên chắp tay cho mọi người biết, ở đây mọi người đừng khinh thường vì bất cứ loài gì cũng có. Azuba cũng chắp tay xem ra đã đủ thức ăn cho 3 ngày. Còn Kata xem ngay vảy của nó. Tần Thiên cầm trên tay mấy vảy cá, thấy nó quá cứng. Tần Thiên giải thích, cấu trúc micronano của tấm gỗ dán xoắn ốc bên trong vảy cá cũng làm tan sức tấn công của Kata ở mức độ rất lớn, nên mới kháng lại công kích của Kata. Nói đến đây, cả ba nghe như sấm rền bên tai không hiểu biết gì cả. Làm Tần Thiên kết luận vảy của nó cực kỳ lợi hại. Pokuma biết ý của Tần Thiên chỉ bắn vào đầu của nó mới khiến nó chết. Tần Thiên không ngờ Pokuma bắn chuẩn xác vậy, vì cá hải tượng không chỉ có vảy cứng, xương đầu của nó cũng cực kỳ dày, năng lực phòng ngự còn cao hơn cả vảy. Ở tình huống đó, tuyệt đối không thể gây ra một đòn chí mạng với hình thể khổng lồ của nó. Một khi vào nước, chắc chắn sẽ thoát nhanh chóng, nhưng nếu công kích phần đầu chứ chừng có thể giữ được nó. Lúc này Pokuma mới tá hỏa khi biết Tần Thiên có ý chỉ bảo Pokuma liều một phen xem thôi. Thế mà Pokuma xem nó như đánh một trận tử chiến, phát huy hết thần lực. Tần Thiên còn giơ ngón cái lên khen Pokuma làm đẹp lắm. Mọi người ngồi ăn, còn So Lam tranh thủ sâu vảy cá, nó rất cứng lên sâu rất lâu. Azuba ăn thấy thịt cá hải tượng này không ngon bằng cá rô phi. Zana thì bê đầu nó lên xem xét thấy rất dày. Pokuma thấy rất may vì lúc đó anh dùng mũi tên sắt mới hạ được nó. Còn Kata thấy lưỡi của nó là xương, thật lạ. Nick thấy So Lam đang làm gì đó, So Lam cho biết cô đang sâu vảy cá để làm áo giáp. Tập phim đến đây thôi. Hãy like, bình luận và đăng ký kênh ủng hộ admin nhé mọi người. Chúc mọi người ngủ ngon.